Nhân dịp Xuân Bính Ngọ 2026, Lạc Việt Audio xin gửi tới quý khách hàng và quý đối tác lời chúc mừng năm mới sức khỏe, hạnh phúc và thành công. Chúng tôi xin chân thành cảm ơn sự tin tưởng và đồng hành của quý vị trong suốt năm vừa qua. Đó chính là động lực để Lạc Việt Audio không ngừng hoàn thiện và phát triển. Trong năm 2025, Lạc Việt Audio tự hào đã triển khai thành công nhiều dự án. Mỗi dự án là minh chứng cho cam kết về chất lượng, tiến độ và dịch vụ hậu mãi tận tâm của chúng tôi. Bước sang năm mới, Lạc Việt Audio cam kết tiếp tục đầu tư vào công nghệ, nâng cao chất lượng dịch vụ và mang lại giải pháp âm thanh chuyên nghiệp, hiệu quả, tối ưu nhất cho quý khách hàng. Một lần nữa, Lạc Việt Audio kính chúc quý khách hàng và đối tác an khang, thịnh vượng, vạn sự như ý.